Xin chào mọi người, hôm nay công ty Amcotech chúng em xin vinh dự bàn giao chiếc máy cắt plasma đến từ nhà Esab, một thương hiệu nổi tiếng đến từ Thụy Điển. Với công dụng chính là cắt khép tấm và khép lưới cực kỳ nhanh chóng và thuận tiện, sẽ giúp tiến độ của các chủ đầu tư ngành đóng tàu hoàn thành nhanh hơn, tiết kiệm các chi phí ngoài ý muốn. Máy có thể cắt được độ dày tối đa là 38 ly và có tích hợp tính năng cắt tự động CNC. Đây sẽ là sự lựa chọn phù hợp nhất cho các chủ đầu tư. Nếu bạn có bất cứ thắc mắc hoặc nhu cầu về các sản phẩm hàng cắt thì hãy liên hệ chúng em qua số hotline